Hello, mình xin mến chào các bạn đã đến với kênh của mình nhé. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn về cách khắc phục tình trạng máy bơm ép thủy lực đã bị gãy trục lòng như các bạn nhé. Thì đây là cái máy ép thủy lực các bạn. Đó, bây giờ là nó đang bị gãy cái trục lòng các bạn. Thì cái mặt bích này nó có liên kết với lại cái vỏ này nha, là cái trục lòng các bạn nhé. Lòng của cái ti chứ các bạn. Thì nó bị gãy rồi, bây giờ mình sẽ khắc phục và sửa chữa cho nó các bạn nhé. Thì mình chia sẻ các bạn nhé. Thì đây cái mặt bích này nó sẽ liên kết với cái vòng trên này mình đã tháo rồi các bạn ạ. Thì bây giờ mình sẽ cùng các bạn sửa chữa cái máy này nhé. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
Sau khi chúng ta đã định hình được cái bích và cái lòng thì chúng ta sẽ nâng lên để hàn cho tránh bị hư cái gioăng ở bên dưới các bạn nhé. Đó, thì cái gioăng này là các bạn, thì mình phải nâng lên để chúng ta hàn kết cấu ở bên phần trên của cái bích này nhá. Đó, để tránh tình trạng nóng sẽ làm hư cái gioăng các bạn. Đó, các bạn hãy thức lưu ý về này nhá. Đó. Như vậy là mình đã hàn xong rồi các bạn nhé. Thì bây giờ mình sẽ lau chùi và chờ cho nó nguội, mình sẽ lắp rồi các bạn nhé. Thì bây giờ nó đang còn nóng các bạn mà lắp luôn được thì nó sẽ bị hư gioăng nha các bạn nhé. Thì các bạn hãy để cho nguội các bạn ạ.
như vậy là ok nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã xem video và mình chúc các bạn có nhiều sức khỏe và thành công trong cuộc sống nha. Bye bye các bạn nha.